Đây có lẽ là hiệu ứng livestream mà người chơi trong nước mãi mãi không thể bắt chước. Một streamer da đen ở đất nước tự do đang chơi PUBG, đột nhiên nghe thấy tiếng súng xung quanh, nhưng tìm một vòng không thấy ai. Ban đầu anh còn tưởng là tiếng pháo. Que isso? Caralho, quem tá atirando, mano? Nhưng không ngờ tiếng súng càng lúc càng dữ dội, càng ngày càng gần mình, cho đến khi anh tháo tai nghe ra. Olha aqui, mano. Anh chàng lập tức rút súng thật lao ra ngoài.